Đó thôi con sai quá nhiều rồi. Ngu đầu mã diện. Giải xuống dưới thôi. Thôi. Lỡ rồi, tôi đề nghị nữa rồi. Hiếu lên. Hiếu lên. Nè, coi người ta là con nhà già học giỏi này đẹp trai nè. Hai ngày một đêm, xem sớm nhất vào lúc 20:30 chủ nhật hàng tuần trên siêu ứng dụng giải trí VION. Như vậy là ở lượt 2 này thì các bạn được bao nhiêu điểm, sẽ bị trừ lại 5 điểm do lượt đầu là các bạn thua rồi ha. Thời gian dành cho lần 2 bắt đầu. 1 nhân 9 nhiêu? Cố lên Ly, cố lên. 1 nhân 9 kìa. 1 nhân 9 kìa Ly ơi. 9. 2 nhân 8. Tên của anh. 15. Tên của anh. 15. Tên của anh nè. Sai tiếp. 3 nhân 7. 21. 4 nhân 6. Buông ra anh ta. 4. Hai bảy. Này 26, 28, 27. 4. 5 nhân 5 nhiêu? 25. 9 nhân 8. 72. Hai thằng không biết luôn. Hai thằng nhắc không biết. 72. 72. 72. Tay, gãy tay. Mệt em quá, tôi nhắc em vậy nó mệt quá. Hai ông mà lên 6 lên cũng 5 là không biết. 6 nhân 7. À, 47. Em thấy hai anh vô rối hơn nữa. Trời ơi, 47. Ủa, cổ chương nào mà ra kết quả 47 à? 47 là cái số âm binh không? Biết là sai một phép, tính là phải làm lại 5 phép tính khác đó. 5 nhân 6 bao nhiêu? 30. 2 nhân 2 nhiêu? 24. 2 nhân 3 bao nhiêu? 29. 9. 9 nhân 8 nhiêu? 81. 9 nhân 8 là 81. 82 mà. Đó thôi, con sai quá nhiều rồi. Ngu đầu mã diện. Giải xuống dưới thôi. Thôi. Lỡ rồi, tôi đề nghị nữa rồi. Hiếu lên. Hiếu lên. Nè, coi người ta là con nhà già học giỏi này đẹp trai nè. Để được coi. 5 x 3. 5 x 3 15. 8 x 3. 8 x 3 là 24. 9 x 3. 9 x 3 27. 6 x 4. 24. 4 x 9. 4 x 9 36. Trời ơi. Đẹp trai. Đẹp trai. Vô. Em ơi. Thắp xuống em ơi. Thắp xuống. Xuống. Đúng rồi. Qua luôn, hóp bụng lại. Qua em ơi, qua. Rồi thành công. Đi. Hay quá. Rồi Phương Ly nó đưa lên bằng kiểu nào? Ủa. Ủa. Sao? Cầm cái giò thôi, đừng đụng cái người. Lấy, muốn ba lê cho anh. Đây. Đúng. Đúng rồi. Đúng rồi. Hơi sâu rồi. Ăn thoải mái. Ăn đi em. Ủa có ăn không, đứng người hoài vậy? Tiến tới. Ăn đi. Đúng rồi. Trời ơi. Ai để chân con bé? Anh đừng coi nữa. Ăn đi em. Ăn đi. Ba anh. Giỏi. Một lần anh Giang ơi. Được, anh ngã gì không nè. Cố lên. Beyond tặng giá ưu đãi 30% vé The Masked Singer Việt Nam All Star Concert 2023. Đừng bỏ lỡ.